Bây giờ là mùa xuân, nhưng nắng gió Sài Gòn lại đượm một không gian mơ màng của mùa thu. Mời các bạn yêu thơ bốn phương thưởng thức những vần thơ đẹp của Hoàng Vinh, người thi sĩ của xứ Huế mộng mơ. Và những thi phẩm đẹp này sẽ được diễn ngâm qua dòng thơ Hồng Vân. Nỗi sầu thương cho phận làm con, khi ra đi không một lời dạ biệt, mẹ tựa cửa ngồi trông mỏi mòn năm tháng. Khi con về, mẹ đã xa rời vĩnh biệt. Chúng ta hãy nghe bài thơ Lá Thư Không Gửi. Lạnh trời u ám lặng lẽ ra đi chẳng một lời. Giả biệt thân thương đành uất nghẹn, đau lòng chua xót cạnh ly môi. Đâu có biết con xa vắng, gió lòng mạnh thế tiếng rạc rào. Con ơi con à, sao chẳng thấy đêm ngày tựa cửa gió thì thào, vào ra lệ thấm thấm căng cõi, mọi gối chôn chân anh dịu mơ. Ngỡ ngẩn từng giây bóng sẽ chiều, con xin cáo lỗi mẹ mong chờ, sinh thành dưỡng dục chưa đền trả, mẹ khổ vì con đã quá nhiều. Thư viết con đành ôm ấp lấy, giờ đây vĩnh biệt cảnh điều hiu. Mẹ về chín suối nơi thanh tịnh an nghỉ ngàn thu, cảnh nhiệm mâu. Đẫm lệ dầm sương con gánh chiều, mẹ nào oán hận đến con đâu. Phương trời cách biệt xa ngang dầm, đón gió đưa mây cùng mũi long. Thao thức từng đêm mong gặp mẹ, giờ đây tuyệt vọng chẳng còn mong. Đứng trước một cảnh rừng hoang không mấy ai thích, nhưng họa sĩ Hoàng Vinh đưa vào tác phẩm nghệ thuật với nguồn cảm hứng của tác giả đã tạo thành tác phẩm vô giá qua bốn câu thơ như sau: mầm sống trong cằn cỗi. Thank you.
sông vươn lên từ cõi chết, rừng hoang nguyệt lộc ăn sương xa. Cười hoa nở cây rơi rụng theo hụt đồi cao, gió vần hành cuộc đời lắm nỗi đam mê, cảnh vật mơ màng vòng tưởng luôn luôn quay cuồng tiếp diễn giữa chân và ảo. Cho nên Hoàng Vinh gửi gắm qua bài Về Nguồn để tìm về cội gốc. Một bước đi ra ngang vàng y, dừng chân lại từ nhủ lòng mình. Phong sương ấp ủ nào ai thấy, lỡ bước xa chân vòng này y sinh. Trời cao biển rộng mịt mù khơi, ẩn giật từng giây chuyện mộng mơ. Phù du ảo mộng đều là huyễn, trở về thực tại lúc ban sơ. Chỉ một hạt sương trên hoa cảnh, nhưng nhà thi họa Hoàng Vinh đã đưa người thượng ngoạn đến tận chiều sâu bao la vô cùng tầng của những cánh rừng đồi núi thăm thẳm ngút ngàn. Với cung trời tuyệt diệu, bất chợt cơn gió thoảng, cảnh vật rung động, hạt sương liền chuyển biến rồi từ từ tan rã, đưa người thượng ngoạn trở về cảnh thực tại sau cơn ảo mộng qua bài Hạt Sương. Dạo bước thăm hoa trước cảnh nhà, thơm ngào ngạt ngát mùi hương, hạt sương lắng đọng trên hoa cành, ống ả ả long lanh khắp cả vườn. Tĩnh lặng thân tâm như vắng vẻ, mờ mờ thẳm thẳm tầng rừng sâu, mông lung cảnh vật không bờ bên, chẳng biết cùng ai tỏ nỗi sầu. Vực thẳm đồi sâu cùng lắm nơi, sắc hương chuyển biển khắp vùng trời, theo nhau lũ lượt từng giây phút, đón gió đưa mây, đón gió đưa mây cảnh tuyệt vời.
thực ảo loạn qua như ảo mộng. Gió se nhẹ nhẹ giữa mùa đông, lập loè bóng lộng sương tan rã. Thức tỉnh bình tâm, thức tỉnh bình tâm vốn tánh không. Đã khá lâu cứ miệt mài ở xứ người, qua bao mùa tuyết đổ lá vàng rơi, qua thu đến thân cằn cõi, bao giờ gặp lại giấc mơ xưa, qua bài viện xứ. Ước mộng ngóng nhìn trời, cứ mãi dừng chân ở xứ người. Khoảnh khắc mây bay qua chớp nhoáng, liên miên tuyết đổ phủ đầy nơi. Rượu quý lung linh chẳng thấy vơi. Đông lạnh thu buồn luôn chuyện mãi, trăng mờ nước cạn bàn hiên. Hoàng Vinh muốn đưa giới thượng hoàng chứng cảnh lửa cháy tiêu điều hoang tàn, tất cả đều tan thành mây khỏi. Không riêng cho cảnh lửa thật mà tác giả ngụ ý lửa lòng cũng thế, tất cả đều trở về không, với bài thơ Cát Bụi. Bừng lên sáng rực cả chân trời, thần hỏa vung tay lệ nhỏ rơi. Rào rạc ào ào như nghiến trùi, hung tàn bạo ngược gió tà tới. Xa vào cuốn hút khỏi cần suy, cuồn cuộn theo nhau biến cả đàn. Hừng hực tiến nhanh như cướp giật, bập bùng nổ liên tràn. Khói mây mù mịt phủ âm u, cảnh ấy nào ai chẳng ngập ngùi. Thực ảo tung bay theo gió bụi, không mà người viện xứ luôn luôn mang nặng tình thương nhớ, chành lòng sao xuyến khi ánh chiều tà vừa rụ xuống, để lại bùi ngùi cho kẻ ly hương mà Hoàng Vinh diễn tả sau đây với bài thơ Hướng về quê mẹ. Gió se nhẹ nhẹ xế chiều, nỗi buồn sâu thẳm muôn điều chơi vơi.
làm sao ngăn được nước rơi. Chân trời mù mịt biển khơi lạnh lùng. Lòng thơi rào rực mông lung, đứng đi như đà lưng chừng trên không. Nào ai có cảnh chờ trông, cùng chung chỉ nguyện ước mong từng giờ. Thả hôn nhẹ nhẹ lơ mơ, hoặc trong trí nhớ bóng mơ tỏ bay. Tuy là mộng ảo mà say, thoáng qua ảo tưởng mây bay không ngừng. Tưởng về quê mẹ vui mừng, niềm thương nỗi nhớ ngập ngừng bấy lâu. Giờ đây trút hết âu sâu, cho tâm nhẹ thoảng như đầu sơ sinh. Trở về tĩnh lặng bình minh, cảnh này mới thật. Cảnh này mới thật là mình ước mơ. Ánh mắt chiều thu làm sao đồng cả tâm can, khiến người ngơ ngác âu sầu đường tơ. Bài thơ Gió Thu. Chiều về giọt nắng sâu vương, gió thu lồng lồng theo đường lá rơi. Ánh vàng loáng lộ khắp nơi, mắt huyền gieo mộng cho đời nên thơ. Tóc mai xe gió lơ thơ, bóng mờ lơ lửng đường tơ tỏ bay. Nào ngờ lá cuốn chiều nay, long lanh ánh mắt mà say nấc lòng. Ông thầm ấp ủ chờ mong, đường tơ khéo dệt cho xong mộng vàng. Bao năm xa cách quê nhà, niềm thương nỗi nhớ vẫn vương ngậm ngùi. Đêm đêm chuyện gió xoay chiều, lệ rơi từng giọt trăng mờ bóng mây. Qua bài ngậm ngùi mà Hoàng Vinh diễn đạt sau đây. Chẳng nhớ cảnh chia phôi, mây trắng lang thang khắp đỉnh đồi. Viện sử bao năm còn cách trở,
nhà ngang dầm vẫn xa xôi. Mọi mòn ẩn giật thân chìm đầm, ngỡ ngẩn sầu đau phần nổi trôi. Giang vật thâu canh mi ước lệ, tàng thu lá rụng cũng đành thôi. Đời là bể khổ, cạnh sầu đau, thế mà vương vấn vứt bỏ không đành. Dù văn hay nghĩa tốt cũng rửa thôi. Bài thơ Thu bay tịnh mộng. Quần vắng điều hiu ngỡ ngàng, xuân sang đâu nhớ thu tàn, trầm luân bao phủ trong làng khói sương. Tình cơn ảo mộng mà thương, sao không dứt bỏ cứ vương vẫn hoài. Có gì thương xót cho bằng, ta lang thang ở xứ người, cứ mãi nhìn mây với gió, tuổi đời loạn qua, phải chăng là phần số thôi đành cam chịu. Bài thơ Gợi gió ngàn mây. Đã bao lâu mây giăng sầu ảm đạm, tà dương vương vấn dưới ảnh mây bay. Rằng nước lao sao sóng cứ tỏa bay, dòng đời phiêu bạc tâm thời xôn xao. Sao ta cứ mãi dừng chân xứ người, hỏi đến mây mây cứ lơ lửng trôi, hỏi gió thông reo vi vuột lưng đồi. Ta hỏi với trăng mây vờn bóng nguyệt, thế thôi ta đành cam phần số trời. Dừng chân tự hỏi ân tình bao xa. Hoàng Vinh được về thăm lại cảnh xưa, sau 25 năm xa cách cố đô, với bao nhiêu nỗi ngầm ngùi thương nhớ, biết tỏ cùng ai qua bài thơ Hương Giang. Bài thơ này Hồng Vân diễn ngâm thơ, âm nhạc do Huỳnh Nhâm phổ với tiếng hát của Thanh Trà.
nước lững lờ. Thuyền kia lơ lửng đang chờ đợi ai? Tiếng reo văng vẳng bên tai, người xưa cặn cụ hỏi ai đợi chờ. Gió khuya cằn lá phu vơ, bóng mơ rụ xuống giật giờ nước đưa. Người về nhìn lại cảnh xưa, niềm thương nỗi nhớ vẫn chưa tỏ bay. Trên đồi mây trắng vờn bay, dòng sông uyển chuyển chẳng hay chuyện đời. Trời cao đất rộng xa vời, nhìn mây theo gió chuyển lời đó. Mãi khi ánh nắng tràn đầy, trường tiên bao nhịp tỏ bay hương giang. Phường thời vướng cảnh từng hàng, đớm hoa nở nhụy vô vàng sắc hương. Ngậm ngùi mà cảm mến dòng sông cứ mãi vẫn vương cội.